Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức mà mình làm bánh bông lan kiểu truyền thống ngày xưa nè. Bánh thì bông xốp, có kết hợp thêm nho khô nữa, ăn ngon lắm mà dễ làm nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên thì mình nói sơ cái phần bột mì. Đây là cái loại bột mì số 8. Cái loại này là chuyên cho bánh bông lan, thì nó sẽ có cái độ xốp nhiều hơn cái bột mì đa dụng. Hoặc là các bạn dùng trái táo cũng được nha. Nhưng mà còn cái bột mì đa dụng thì cái độ xốp nó không bằng. Tiếp theo là mình có nho khô nè. Đây mình rửa sạch rồi đó. Một miếng chanh, muối và ống vani cho nó thơm. Phần đường thì mình dùng 200g đường cát nhuyễn và 5 cái trứng gà lớn nha. Mình cân luôn phần vỏ trứng đó là 300g. Nếu mà trứng nhỏ các bạn dùng 6 cái. Rồi bây giờ là mình sẽ đập hết cái trứng mình cho vô. Theo cái kiểu truyền thống là không có cần phải tách lòng đâu. Cứ cho hết nguyên cái trứng vô à. Rồi chút nữa là mình đánh trứng, bắt đầu nó sẽ bong lên. Trứng này các bạn nhớ đừng có cho nó ướt nước nha. Nếu mà có lỡ để tủ lạnh nó đem ra thì các bạn nhớ lau trứng cho nó khô. Chứ để ướt nước là chút nữa mình đánh nó khó bong lắm. Còn thích mà béo hơn nữa thì cũng có thể cho thêm một cái trứng vịt, bớt cái trứng gà ra. Thêm muối vô ha, ống vani nè, hoặc là dùng cái dạng nước cũng được. Miếng chanh này là khoảng muỗng canh á. Mình dùng hôm nay là cái đồ đánh trứng này nè, cái đồ cầm tay. Cái này các bạn mua ở trong kênh mình ha, bấm vào góc trái video mình nó có bán luôn á. Cũng không có mắc đâu các bạn, bấm vô xem sản phẩm đi. Nếu mà thấy giá cả phù hợp, mua ủng hộ mình. Đầu tiên thì mình để tốc độ số 1. Cho cái phần trứng này cái lòng đỏ nó tan ra trước một cái. Một chút nữa mình mới tăng lên, chứ không thôi là nó văng tùm lum ha. 5 cái trứng gà lớn mình đánh trước một cái. Làm cũng nhanh lắm, không có cần phải tách lòng đỏ và lòng trắng riêng gì đâu. Cái máy cầm tay này mình thấy xài cũng bền lắm á. Mình mua cũng mấy năm rồi mà xài vẫn còn nguyên vẹn, không có bị hư gì hết á. Xài xong các bạn cứ lau chùi rửa cái đồ xay cho nó sạch, rồi cái để cho nó ráo à. Đường thì mình sẽ chia nhỏ ra để cho vô. Vẫn để số 1 luôn ha. Chia nhỏ ra là để cho đường của mình nó nhanh tan nè, chứ các bạn cho hết một lần thì nó khó tan. 200g đường là mình thấy bánh nó đậm đà luôn á. Theo cái kiểu xưa là bánh phải ngọt đậm đà, không có cần phải thêm sữa hay là thêm nước gì hết á. Rồi bây giờ bắt đầu tăng lên tốc độ cao nhất nè. Các bạn vẫn tiếp tục mình đánh theo một chiều thôi ha, để cho trứng nó nhanh bong, chứ các bạn đánh lộn xộn là nó khó bong lắm. Chiều nào bắt đầu từ lúc ban đầu là các bạn cứ theo một cái chiều đó thôi. Mình đánh cái này ở tốc độ cao trong vòng khoảng 10 phút là trứng nó sẽ bong. Cũng không có lâu đâu. Các bạn cứ đánh, nếu mà thấy mỏi tay mình ngưng chút, không có sợ là nó bị chai ha. Đánh cái kiểu mà không có tách lòng vậy nè là trứng không bao giờ bị chai. Chỉ là nó nhanh bong hay là nó lâu bong thôi. Cứ khuấy đều. Có cái cối cầm tay này cũng tiện lắm, làm nó nhanh nữa. Mình đánh chút xíu thì bây giờ bắt đầu nó bong rồi nè. Các bạn thấy cái trứng nó nhạt lại ha. Và nó có nhiều cái bong bóng nằm ở trên á. Lúc này là mình thấy cũng gần được rồi đó. Đánh đến khi nào mà các bạn thấy nó bong và nó nổi nhiều bong bóng là được à. Đánh ở tốc độ cao thì nó nhanh, còn các bạn đánh tốc độ thấp là nó rất là lâu luôn. Đây, nó bong. Cầm lên nó cũng nhẹ nhẹ tay rồi đó. Mình sẽ quét xung quanh cái lượng đường mà nó còn dư á. Quét xuống dưới ha, mình quấy nó lại thêm lần nữa đi. Để cái phần đường mà nó có bám lên trên cái thành thao nó cũng sẽ nhuyễn và nó bong lên đều. Cái bước này thì nó hơi lâu chút xíu, nhưng mà khi mà làm bong xong rồi các bạn không có sợ nó bị xẹp. Mình chia sẻ cái khuôn, đây là cái khuôn chống dính, khuôn làm bánh bông lan. Có những cái khuôn nhỏ nhỏ ở bên trong vậy nè. Dù là các bạn nướng bếp than hay là bếp ga gì cũng được luôn, không có sợ là bánh bị khét gì đâu. Ở trên này nếu mà muốn nó vàng thêm cái mặt thì các bạn cho thêm than lên. Cái này là cái bằng gang, ở bên dưới thì có cái lớp chống dính.
Phần bột á, mình dùng ở đây là 200g bột. Dùng một cái tô khác ha. Các bạn sẽ múc phần bột qua. Cứ làm đến đâu là mình trộn bột đến đó. Rồi bây giờ bắt đầu sẽ trộn nha. Quay qua bên kia là mình đã bắt sẵn cái khuôn lên trên bếp cho nó nóng rồi đó. Cái khuôn á, thì các bạn làm nóng trước đi, ở mức lửa thấp. Mình cho cái trứng bông vô là mình trộn. Trộn theo một chiều vậy nè. Trộn từ dưới lên trên, cũng không có sợ là nó bị chai đâu. Nếu mà các bạn thấy có đặc thì mình cho thêm chút xíu nước trứng nữa. Trộn xong thì mình thấy bắt đầu nó sệt sệt lỏng lỏng, vậy là vừa nha. Đừng có lỏng quá. Cái khuôn á, thì mình cũng đã làm nóng sẵn rồi. Khi mà khuôn nóng á, thì các bạn quét sơn lớp dầu mỏng ha. Làm nóng trước, quét một lớp dầu. Chỉ là quét lúc ban đầu thôi, tại vì khuôn chống dính nên nó cũng không có dính đâu. Các bạn sẽ gót bột từ ở bên ngoài khuôn vào trong. Mình gót từ từ vô. Đừng có gót cho nó tràn miệng quá, một chút bánh nó còn nở lên nữa ha. Gót cũng phải trừ hao. Sau đó thì mình cho nho lên trên mặt nè. Phần nho này á, chút bánh nở lên nó sẽ nằm ở chính giữa của cái bánh. Có nhầm cái thì nó sẽ nằm ở trên mặt, nhưng mà đa số mình thấy nó sẽ nở và nó rơi xuống chính giữa. Đậy nắp nhớ để lửa thiệt là nhỏ nha. Để càng nhỏ thì bánh càng ngon, nó vàng và nó chín đều chứ nó không có bị chín áp, không có bị cháy khét ở bên dưới. Nhớ kiểm tra bánh ha. Nếu mà thấy bánh chín thì mình sẽ lấy bánh ra. Bánh sau khi mà chín vàng thơm là mình lấy ra cái mình nướng tiếp à. Cũng dễ lắm các bạn, không có khó. Mỗi một lần nướng thì mình trộn bột. Khi mà trộn mình nướng xong rồi cái bắt đầu mình trộn tiếp. Chứ các bạn đừng có trộn một lần nhiều quá là nó cũng dễ bị sẹp ha. Khi mà mình nướng lên cái bánh không có bông. Cái bánh vàng luôn. Bên trong thì xốp mềm. Và thơm nhất chính là cái mùi vani và cái mùi nướng của bánh. Thơm lắm các bạn. Bánh bông lan làm không có khó. Hồi xưa thì không có dùng máy gì đâu. Các bạn chỉ cần đánh dùng cái phới bằng tay á. Bánh rất là ngọt đậm đà, thơm phức luôn. Công thức bánh ngày xưa thì không có cần phải cho bơ hay là cho dầu ăn gì hết trơn á. Mà bánh vẫn béo vẫn ngon. Độ ngọt thì nó nhiều. Nếu các bạn ăn mà không thích ngọt nhiều á, thì mình giảm đường lại nha. Thì cứ trộn bột, mình thấy tỷ lệ 1 đường 1 bột là nó vừa đó. Bánh của mình nó xốp xốp, nó sẽ ngon ha. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.